banyak bolbat. chụp rưỡi đuổi không răng đấy bảo về tí chỗ ở đây tao ăn lên lật tạt mà đây ở đây lưng à đi nè tôi lưng đi nè mà đâu macam con ngựa nè bạn nhá bạn ơi là lấy còn ổn lại những bạn đang ăn lấy cái cũng dạ nó phải cái cam cho tôi dạ đánh xong rồi bay cái ba bái thôi mà bắt được là nó không bốc được hai rồi ôi ui đi sang này giờ rồi cái bông đi vai lúc mình chặt được đèn từ những cái mồ lụa tầm mồ lụa và xong tính đây còn chơi chuyện anh tích chui chừng đáng đó dừng lộ ban năng dừng lộ ban mát lắm còn chơi lộ ban mát đáng lăng nước gần có than lôi rồi đeo cho mình kẹt tụt con lên lên cà phê kia đã thơm này có bạn thơm ăn quậy rồi đấy và nắng ba đấy giống trộm máu đang ra toàn hạt rồi tay của bạn tròn hai dương thì thứ ba rồi vô bò dương lưỡi mưa người đá